Rồi cuối cùng thì sau 7749 ngày mình cũng đã hoàn thiện được cây nái gỗ me chặt 8 đầu ô quanh 16 nha mọi người. Rất là kỳ công luôn. Nó lâu gì đâu luôn á. Rồi cái cây ná này mình sẵn mình lên cái combo cho các bạn luôn ha. Anh em nào thấy hợp nhãn thì chốt ha. Thì cây ná này với một bộ combo ở đây là dây full mình đã cắt cái khổ 12 18 và 250 ha. Gồm có một cái cuộn thun cột cũng như là 15 da và một cây kim xỏ kim lường á. Thì cái bộ combo này với cái ná này mình bán là 245k, mình bao ship ha. 245k bao ship bộ combo này. Gỗ me chạc 8 hoàn toàn thủ công bằng dao và dũa nha mọi người. Mọi người dòm xem nè, đầu chạc nha. Đó, chạc 8. Phơm này là phơm ôm tỳ ha, anh em nào tỳ cũng được mà ôm cũng được ha. Rất là im tay. Cây này thì anh em mà tay to giờ chơi là vừa luôn á. Đó. Rồi cái buổi làm ná cũng như là giới thiệu cái video cái combo của mình đến đây là kết thúc ha. Các bạn xem thấy hay nhớ cho mình xin một like cũng như là một lượt đăng ký kênh để giúp mình có thêm động lực làm những cái video về làm ná gỗ, tạo những cái combo giá rẻ cho anh em dễ tiếp cận với cái bộ môn ná cao su này luôn ha. Ok, bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.